Hello everyone. Today the Winter Marketing Software channel will guide you on how to automatically share any post to your Facebook accounts. Okay, let's start the video. We will use the MKT Care software, a tool for nurturing and managing an unlimited number of Facebook accounts on a single computer device. As you can see, I have over 400 Facebook accounts here. We will use the sharing function, the share post section. First, we need to create a caption for the shared posts in the content management section. First, we will create any category, such as content sharing, similar to how I introduced adding content in previous videos. Note that for the type, we will select share. Returning to the share post section, first, we select the accounts that need to share the post, then set up some information such as the interval between two actions and switching accounts after a certain number of errors. Then select the shared content that we just added to the software, allowing duplicate content sharing. Then enter the UID of the post you want to share. You can use any website that supports converting a Facebook link to a UID. Chào này, mình sẽ làm một cái xưng hô chẳng hạn này. Đấy, đầu tay ra, nhờ bảo chào anh chị gì đấy, nó sẽ tự ngẫu nhiên cho mình. Ví dụ ở Zalo của chị là chị Quỳnh đúng không? Nó sẽ là chào chị Quỳnh kiểu như thế. Sau nó bắt đầu nó gửi nội dung của mình, nó sẽ tự động cho mình, không mình phải nhập như kiểu kia cả. Chị có cái bóng tin nhắn nào? Để mà nó bất kỳ thôi, chỉ đang test có xong rồi sao xong. Mấy theo em là mình nên làm một cái mẫu content chuẩn đi, để một bản content chuẩn cho đây. Không được đâu. Dạ, để không được không? Chị có mẫu thì nhắn xử chạy đây là có đi rồi. Từ từ hiện tại từ cái phần hiện tại này cho em là cái phần anh chị này em để xưng hô luôn. Ví dụ như anh thì bỏ anh thì sao anh? Cái chị được anh này mình phải để xưng hô đấy, mình phải để cái này. Đấy. Ok đúng không ạ? Đoạn này em chọn nhẹ vào màn hình cho nó sáng như của anh Văn. Điện thoại ấy. Đây là đúng không ạ? Này thì em để 50 nhá. Bây giờ em hướng gửi 50 người.
một tài khoản gửi, không là gửi thì nó gửi dần dần luôn. Nhưng bình thường nó sẽ đúng rồi, bởi vì một tài khoản, một cái nền tảng Zalo ấy, một tài khoản gửi cho người làm khoảng 4 đến 50 người thôi. Vâng, em kép thế này. Đấy, nó gửi một người thành công rồi, đấy. Đúng rồi đấy. Đấy, như kiểu là những cái tài khoản này họ không gửi được, nó sẽ báo là người này sẽ người lạ thông báo cho mình này. Above, I have introduced to everyone the software for nurturing a system of Facebook accounts and automatically sharing posts to maintain those accounts. If you have any questions, please contact me through the information in the caption. Thank you and see you in the next video.